với màu tím sẫm với lõi đen trong ly, như một bó hoa tỏa sáng với hương quả mâm xôi chín. Hương vị rõ nét của anh đào với một chút đinh hương và quế. Từ Lucca, vùng trồng nho nổi tiếng của Italia, được thu hoạch và lựa chọn kỹ càng từ vườn nho chất lượng. Ngâm ủ kỹ càng với các chuyên gia cho những tinh hoa đam mê thưởng thức. Lucca di Mori tinh túy từ vàng Ý.